Đây là thanh sô-cô-la mà mình đã chờ rất là lâu rồi nha mọi người. Sô-cô-la hơ xay kem sữa hạnh nhân. Ngày trước muốn ăn thanh sô-cô-la này, mình phải nhận ăn sáng tới 2 bữa lận đó nha. Nhìn cái bề ngoài thôi là đã thấy sô-cô-la xịn rồi đó. Xin mời mọi người. Về chất sô-cô-la thì mình thấy ngon, thơm, đậm mùi sô-cô-la sữa. Vị ngọt thì cũng không quá gắt đâu. Những cái chỗ mà nói sần sùi này á là những chỗ có hạt hạnh nhân nha. Nhưng mà nếu các bạn ăn một hồi lâu á thì cái vị ngọt nó sẽ bắt đầu nó dồn lên từ từ. Mình cho là 8,5/10 nha.